rơi nước mắt với tiểu sử thăng trầm của ông hoàng cải lương Vũ Linh, sở hữu tài sản đến trăm tỷ nhưng vì thứ bí mật này mất hết mà sống cơ cực đến cuối đời. Vũ Linh tên thật là Võ Văn Ngoan, thường được anh em nghệ sĩ gọi thân mật là anh Năm. Vũ Linh sinh năm 1958 tại Sài Gòn trong một gia đình có 6 chị em, anh là thứ 4, dưới còn 2 người em cũng theo nghề là nghệ sĩ Hồng Nhung và nghệ sĩ Tiểu Linh. Là ngôi sao sáng giá của sân khấu cải lương ở thời kỳ huy hoàng nhưng cuộc đời của nghệ sĩ Vũ Linh cũng phải trải qua không ít những thăng trầm, sinh ra trong một gia đình khó khăn nên việc học hành dang dở. Năm 13 tuổi, Vũ Linh được gia đình cho anh học hát ở trường Văn Phát, sau chuyển qua học ca cổ với Văn Vĩ. Năm 1972, ông theo đoàn hát đồng ấu hoa thế hệ đi lưu diễn ở các tỉnh. Một thời gian sau về hát cho gánh hoa anh Đào Kim Trường và gặp được nghệ sĩ ưu tú Diệu Hiền, nghệ sĩ Trương Ánh Loan. Hai người này đã thương mến ông như con em trong nhà và tận tình chỉ dẫn. Trong suốt sự nghiệp hoạt động nghệ thuật của mình, Vũ Linh đã giành được nhiều giải thưởng danh giá. Tên tuổi của Vũ Linh gắn liền với nhiều vở cải lương nổi tiếng. Không phải ngẫu nhiên Vũ Linh được mệnh danh là ông hoàng cải lương thập niên 90, lượng video cải lương, suất hát của ông lên đến vài nghìn. Mỗi buổi diễn đều ngập trong biển người đúng nghĩa với hơn 10.000 khán giả, dù đó chỉ là đoàn hát ở tỉnh. Là một con người lắm tài nhưng cũng nhiều tật nên cuộc đời của Vũ Linh trải qua không ít sóng gió. Ở đời có tứ đổ tường thì gần như Vũ Linh mê hết thảy. Có những trận đỏ đen ông thua trắng cả ba căn nhà, có những cành rượu kéo dài tính bằng tháng ngày. Có những lúc ông cũng đã gần ngã vào vòng tay của nàng tiên áo nâu, nhưng may thay, con gái chính là điều giúp ông thức tỉnh. Hay những lần tưởng như Vũ Linh đã mất tất cả khi chuyển từ kép hát sang làm bầu, ông từng phải bán nhà, bán đất để trả nợ, khối tài sản hàng trăm tỷ biến mất nhanh chóng. Khi còn là một kép hát tỉnh lẻ, Vũ Linh có mối tình sâu đậm với một thiếu nữ xinh đẹp, con nhà giàu nhưng vì bố mẹ nàng phản đối, định kiến với kiếp cầm ca của ông nên cả hai đã chia tay trong nước mắt. Từ đó, Vũ Linh dấn thân vào con đường đỏ đen nhưng sau đó được sự dạy dỗ nghiêm khắc của người thầy của mình, nghệ sĩ Diệu Hiền nên ông đã thức tỉnh. Sau mối tình bị đứt gánh giữa đường, Vũ Linh ăn ở với một cô gái gần nơi mà đoàn diễn đóng đô diễn khiến cô gái này mang bầu. Sau đó cô gái này đã sinh cho Vũ Linh một cậu con trai giống ông như tạc, nhưng phận mỏng nên 2-3 tuổi cậu bé bị giật kinh phong rồi qua đời khiến Vũ Linh đau lòng, khóc hết nước mắt, cú sốc này lần nữa khiến Vũ Linh quay trở lại những tháng ngày ngập trong hơi men. Một lần nữa người thầy, nghệ sĩ Diệu Hiền đã vực ông dậy, giúp ông trở lại sân khấu. Một thời gian sau, Vũ Linh bắt đầu hẹn hò với nghệ sĩ Thanh Thanh Tâm và từng tính đến việc kết hôn nhưng cuối cùng cả hai lại chia tay trong im lặng. Sau đó, Vũ Linh có trải qua một vài mối tình nhưng cũng không kém phần đau thương. Cuối cùng ông cũng kết hôn và có một cô con gái. Sau khi trải qua bao biến cố của cuộc đời, nghệ sĩ Vũ Linh đã nghiệm ra rằng trải qua bao nhiêu thăng trầm, có lúc tên tuổi bị lu mờ do nhiều hoàn cảnh. Tôi nghiệm ra rằng cuộc sống luôn ban cho mình nhiều cơ hội, con người cần làm việc có ích cho cộng đồng. Đó là điều còn lại mãi với thời gian. Mỗi suất diễn Lá Sầu Riêng, nghệ sĩ cùng đoàn xây một căn nhà tình thương. Tính đến thời điểm này đã có 11 căn nhà được trao tặng người nghèo. Đó là hạnh phúc của nghệ sĩ. Từ năm 2019, nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh ngừng đi diễn do có không đủ sức khỏe. Ngoài bệnh đường ruột kéo dài lâu năm, ông còn mắc vấn đề cột sống, không thể đứng thường xuyên hay biểu diễn vũ đạo. Ngày 5 tháng 3 năm 2023, nghệ sĩ Vũ Linh chút hơi thở cuối cùng tại nhà riêng. Linh cữu nghệ sĩ sau đó được an táng tại Nghĩa Trang Hoa Viên Bình Dương. Bạn bè, đồng nghiệp và khán giả bày tỏ tiếc thương nghệ sĩ thuộc thế hệ vàng của nghệ thuật cải lương Việt Nam. Hãy gửi những lời chia buồn và tri ân tốt đẹp nhất dành cho ông hoàng nhạc cải lương Vũ Linh dưới phần bình luận nhé.